Hi everyone, good evening. This is Rachel. I am here in Milwaukee, Wisconsin. So I know that live session at her house, but unfortunately I was not able to get a rental car because it's all sold out. There was a huge conference. Just want to let you guys know that the HERE conference, the Hmong Economic Equity Research conference in Eau Claire was a success. It was wonderful. And so I just want to say thank you to Mai Xiong, HAP, H&D, to Hailed, and all the organization that was able to host this wonderful conference for all the entrepreneurs. So I actually am here in Milwaukee, Wisconsin. It is my first time here in Milwaukee, Wisconsin, or in Wisconsin, period. It's been so beautiful. So welcome. Again, this is Project We Inspire. For those of you who are new, Project We Inspire, we started back in November 2020. Our goal here is to allow people to tell their stories, right? In this case, Shilu has been our guest, I think our third, fourth time now. Yeah. Yeah. A lot of people like to ask questions, to share myself or mainly to share. So we agreed to do the session this evening. So hello, everybody. And thank you, Chef, for taking time for your busy schedule to be with us. Sure, yeah, it's okay. So Myeojung, yeah, go ahead. Cô chỉ bỏ cho comment nữa. So, Oh, I see it now. Yes, I see it okay, now. okay. So if you have any questions, if you have anything, please let us know. Hello. Okay, Carol 78. Hello, Nyojong. Kieva, hello. Yes, Carol says we love Shilu. So do Thank we. you. So Nuno Dali Utana, yeah. It was that Waka's live session, no, mainly for bigger audience, yeah. Hi Kalia. Kalia says hi Shia, hi Rachel. Hi. Let us know where you're at. Also, let us know. Shane and Yoko Tutua. Also, if you guys have any questions, we are gonna go with the flow, right? Last time, yeah. And we're here to mainly talk about questions about dreams, if not questions about shamanism. Remember that everything that we talk about here is live and is going to the whole public, right? Online. So, yeah, the ni mo lunong personal kay talk ni panung to share or we're in private, okay? Oh, I think she disconnected. But hi Carol from Minneapolis. Thank you for tuning in. We appreciate every one of you who support us. Okay, I'm gonna get her back. Okay. Oh Sure, no. Okay. cô có lên trai. Really flop. Don't touch it. Don't touch it. Okay, okay. Yeah, so we have an hour with Shia and then she's gonna go on our YouTube channel. So we're gonna ask, allow everybody to ask questions and we're gonna go with the flow. So our first question, Carol 78 asks, can I ask Shia Hu something about my dream? Sure, ask away. Type it up, Nong Fei, and then or Nong U, and Shia will help answer the questions. What is your question, or what are your questions this evening? Cô chỉ bỏ lên So cho comment lên nữa. Cô khen đấy á. So, cô Rachel mà lên nhận nữa. yeah. So as we wait for Carol's questions and everybody's questions, I just want to say that she took a break, right? So you had your baby. So how is your baby? How's everything going? So glad that you're back. Baby, okay, baby, everything, labor, everything went well. He's 4 months old now. Oh Really wow. comfy one. So, yeah. I see that he's really chubby. Oh my gosh. Thank you. How was everything? How was the break and how has it been since I last spoke to you? It was like right before, yeah. Right before, and I know you were really sick. So Yeah, you had to take a break. yeah. Well, cú sẽ nữa, cú chỉ chọn cho cả, so so last time ước thấy cho thọ từ, thế thì cú nhớ tao về cú tiệt, yeah, cú take break, cú chỉ cho tiến hành thả cho sáng cho play because every time that cú chỉ bảo lời tôi là xin là cú tự khen nó chơi thọ từ cú mua mình nhỏ chơi yo anything related to sáng cho play là cho cú nó chơi kind of more, cú kind of more like tính mình nè. So cô chỉ cho sai rest cô có pregnancy á, so cô really nó muốn chết to in the Yeah.
就是 Rachel 啊，嗰啲特嗰我嗰應特咯，他頭嗰麼baby 呀，最後就嗰隻八點呢呀，嗰隻 size，Mm-hmm. Yeah, that's good to know. A lot of people may not know, but sometimes when you are pregnant, there's a lot of risk that happens spiritually. So thank you, Shia, for coming back and talking to us. Okay, so Carol's question is, a few years ago, I dreamt that I was surrounded by a group of Asian men wearing old Chinese uniforms. And one grabbed me by my hand and told me that it was time for me and that I had to go. And then Carol also said, I'm a shaman rising, but I haven't started my altar yet. So she's asked, so is this dream telling me I need to start my shaman journey? Yeah. So có không bao số có của bảo nữa. So có không bao số này có nó chơi do có chỗ khuyên nắng lợi lo nó hay có con cho lợi còn này nó qua này lên nắng sợ. Giờ có tới bao thì có muốn nắng lỡ nó chơi con chờ sư phụ chờ chuyên bao có lên nắng không mà giờ tới few years ago có bao số tới thầu tới này làm bao số hay thì mua lòng gạo luôn mới chỉ nắng quan niệm là cho lỡ basically chiều này giờ to ok. Thế thì giờ ý là linh nên cho nên là lon chờ tao nên là giờ còn nên nó trả tha So normally, a quick question, Shia, when you have those kind of dreams, do you normally how do you find new to see y'all? Because I know a lot of people have dreams of the calling that she bought there, you pili chalo tin che to see sư phụ mà Rachel vậy bảo ở giờ thế thì Yeah, yes. hai trăm là sư phụ sư phụ chơi cuộc khen này cuộc khen này nó ta là cuộc gì khen này đua theo cho họ thì ít cho là những chỉ understand until cuộc khen cầu sau nó nhở. Yes. So hai trăm là cái chuyện sư phụ nên chuyện là nên lúc sáng sớm nên chuyện nên phát triển nó chỉ nên trở chỉ tao của hai ta là của những hai đua nên trở chỉ lên sư phụ liệu ok nên có chủ nhà tôi nên đào trở đi à nếu có hai lu lo hai lu mê hai lu gió hai lu trời hai lu mê hai lu dâu lý trà nếu một trụ lý trà lo xin nếu nhớ tôi nên ấy rong lo phải lý trà do hai tiền nên nhà trong này thế tiền rồi nên cho cái kia cho sao cái nên cái giá nó chỉ nó nên thọ nên xứ mà ok bây giờ đến nên nhớ nó của khả năng mà của yêu mua mình chỉ có anh của thọ chỉ cho ý cho sư phụ out there thì cho đến nên nhớ rõ khả năng mà của giờ cho của chị hai nữa nó là tàu của họ personal YouTube channel của những hai khả năng once của talk là cho nó còn cho sư phụ nào ok nên ít chia đến nên mà lợi dụng chia tụ có mua tụ sư phụ ấy mua chỉ ok tụ sư phụ mua chỉ tụ sư phụ mua nhẹ ok tu sĩ phứ nè nó do nên lão hoặc tu sĩ phứ nè do chủ yếu tu nên hoặc nè nó chỉ mua dầu mua luôn cho nên từ kia ấy tu nên really really holy or you know ít tu sĩ phứ nè nhưng nè trái nên nhưng mua nên đòn đó là okay. A lot of people look for all of these quality right but cuộc hiện nay hạt tiền nên nó okay nên nó cho cái sai sư phụ trong ba cái nó cho có họ journey nè nếu chỉ họ thì có yếu chủ sai tu ju song lên đó okay I see a lot of people and I có nó mà cũng hay cũng chỉ tuần bây giờ chỉ cũng hay chắc cả cho nên thì cũng chỉ cho chúng tu lỡ một đồ cho sư phụ và rong cần gạo thì chỉ mà cho thọ cơ thì chỉ rong including của tụi khen của là của những chỉ consider của những tụi sư phụ rong theo ok vì lý do họ chỉ rong vì hai tia nếu cho rong thầu uni nên ni của xin à ok nên thầu nên ni thầu ấy ít tu nên ni của nè ok cái cụ rong ó, đó là thầu nữ chính này cái cụ chỉ rong xứ, okay? So when nên say tu sư phụ cụ hai nên giác khá nè, okay? Cụ hai là nói cái because Rachel cụ hai nhân tàu mình chỉ nè, okay? Thật chứ? Cho đến những nhóm đó có học page nó maybe là ý cho là báo cụ ý cho là cụ chỉ tàu báo là cụ mua số cụ nhiều hai cái lưu ý nhân hạ mình chỉ nó số xa là trả lưu gì nè, okay? So cụ bỏ đi nó nhân hôn nó
tí ninh lần chia sư phụ lần chia như nhau lần chia with all the quality, all the respect and all that. Bà cũng khen này, okay. Bên chia sư phụ bên chỉ hơn chuyện là bên chia sẽ ý có tụ tụ ninh nữ thả nữ thầu nữ thả nữ sáng chú bì là một có bùa bỏ nè, ý là lý có Mm. bùa. Do you see an image? Do you understand when she or he talk about shamanism? Nữ cho cái kia nữ cho cái bỏ nữ lúc sẵn mua. You don't look at oh nữ bỏ yếu tu bỏ mẹ cha cả li or nữ bỏ yếu tu single mom or nữ bỏ yếu tu lino na ấy hơn tiền nữ Mhm. do cho nó chỉ của chị nhẹ nữ even though nữ cái kinh hiến nữ bắt tàu của là của chị ảo. Don't look at that, okay? Don't look at the outside, look at inside. You need to understand hai tia. Itu tí neng á, nữ lú neng á, nữ chỉ perfect, okay? Nữ chỉ tài ở giới tu ninh mua chỉ mua nhớ chăm luôn nữ giới tu sư phụ ấy, nè nó chân trên bảo lý chán à. Chúa nữ hai nữ lo lù thầu nữ kia nữ chọn chia lù nữ lú dạy mua nữ cho cái ôn neng ôn dài ấy công nông có understand, okay? Em nữ trong như nữ thò tàu cho cá cho kê cho có ấy có understand. Oh shit, nữ hai nó cụ tao tao like cụ bỏ cụ I see the image like I understand. Okay, Mm. go ahead and ask her or him to help you more into có khó a spiritual journey as time go on. You có bỏ tàu hạt điều okay. Con nông là nữ dân bá tàu con mù nó okay. Đó chỉ cuộc khen này nên mà tiếng này nhỏ nó chỉ có hạt điều ít tôn trọng nhỏ hậu chế lo yêu ở chỉ linh mù okay. It doesn't work like that. Only ask to see food though when it's really emergency. Okay, Mm. chỗ nông lo và hậu chế that's totally normal. Okay, it's Mm. nothing related to the spiritual side. So còn nét tao lên tao yo để tu sĩ phứ nè tao na nữ bá có mù ấy nữ trong liên nữ thọ cá thọ kể cho có mù na ấy có understand có tụ kinh có bỏ có bảo có tụ kinh có mua ở đây hay like đợt sáng kể nén kể dai có tàu mình chỉ mù na chỉ có mà thọ nó Mhm. sư phứ sư mà so chế sư phứ những chuyện nhỏ here để xí mà 应用gì chứ有些那包括诶考 procedure to 切的你用语形说就是嘛 Mhm. 有的那用切都搞诶哦有我搞到不 shake 咯了有我搞到不够说还得不木上都是咯有那 Mhm. 是么呢 OK Mhm. 嗯 Yeah, it it's really doesn't work good. that way Yeah, mm-hmm. I was always curious because everybody who looks for itu shamans, sifu, yeah, it's very different for everybody, right? And some of them Yep look for to king chapla again, no yeah. disrespect or anything to any of the sifu or anybody out there, but they usually go for the ones that are the highest reputation or maybe the most achieved. But we also learned that like look how you have to tu chito you share or tu you chito tao or no pia everything lo you only you chinga share. And then I learned that sometimes it is not a good match. Nah? Yeah So mainly what it is, what I'm hearing share is that it's important to find ito sifu that you and that person get along regardless of the background, yeah regardless if your high or low status or your experience or not. Chuanely yeah understand and what like a high everything that's going to happen to help you in your journey. So I just want to also say thank you, Carol. Carol says, I listen and watch Shilhu video and I relate so much about what she goes through. Thank you for sharing a heart. I love Shilhu. Carol says, in the future, I will contact Shilhu to be my shaman teacher. Okay. okay đó nè cụ hay nói cho nên just because cụ tự lo ấy cụ bá này chỉ tao xài hay tiệt còn nên nhiều cụ thiên nào okay cụ chỉ meant to on đó cụ meant to help còn nên understand cho nhà nén chỉ nén nhỏ around này có tư nhỏ đây nhỏ sẽ này bỏ cả chi mù thọ cả chi mù nó ấy ask for help okay Mhm. cú yên nhiều bán này li khó cú bán tàu thì chỉ cú chỉ xả yếu tụ ở này mỗi nhỏ sai xí xí việc tia cú trai trả cú chỉ nhỏ này có expectation cái nữ yếu ít Mhm. có yếu cái cho có thể cú cái thằng đó cú lại take chồng lên thì chỉ cú thank you nữa okay thank you so much for cái đó cho cái nó luôn Thank you. Okay, so Sing Say Xiong, New Haitia, I would look for old school shaman.
So Okay. yeah, I can see that. Ít cho mà lớn nhẹ cho old school. It's perfectly Yeah. okay. There's new and old school right now. Yep. Okay, Kieva says, what can be the cause of a person not shaking when they are already raised their altar? Yeah, that's a good question. So chắc hai đứa họ. Natia, what can be the cause of a person not shaking? So, Chị when they already have raised, they've hả? already raised their altar. So, why does that happen? That's a good question. You are rest. Okay. Có chỉ mà tay ở bờ con mà nhỏ rong. thầu thầu của kia này nè. Just because này trả lũ tha nè. Okay. Chứ hai tha mẹ tha lo li. Okay. Just because này trả lũ tha này tàu rong back to này chỉ tranh là chỉ tàu xài tiền này chỉ li nè nó ta lên tàu là sự thầu này chỉ tranh nhá thầu này nè nó chỉ ý lý này qua lòng gạo này chỉ mua khó hay tiệt like cũng mấy con chơi niệm mù na này feel hay tiệt like I don't have anything to do just enjoying that time trust me okay It's a break. It yourself sounds like you say it's a break. con Oh. nhỏ không break lại nữa okay it means là có chỗ khơi nín lời nhỏ không break lời có tứ cha lúc tha cho lời chơi lời show nữa that will only happen to chỗ tín nín lời là lucky so okay giờ chỉ lucky chơi này ô kia nín chơi ôi yo này tứ bí bỏ nó này tứ bí mù này chỗ sành này tứ bí mù này chỗ nè nó you know like này từ lại uốn này cho hô lử cho tí này nó bởi cho tí này là lỡ cha kia thay lỡ nhỏ tù nè okay cho nó cho là kỳ chấp lỡ cuộc sinh nhật thành not because like này chỉ muốn này or not because like này chỉ hậu này tù sư phụ rồi nhiều nè okay I'm not gonna say that có cha thay có chỉ chơi có từ sư phụ chỉ hậu có I don't put negative thought into people because của bảo thì phần lời này chỉ muốn saying okay. Just know that when có chỉ tranh có nên có chỉ tranh because có chỗ có nên lời so so okay lời so maybe lời kia có nhỏ lý ý sống okay còn để có ý sống về sống tập cá về có những mà xa nó okay. You know, that's a good thing to know because some people I think right away, but like you said, sometimes it's a good break. So thank you. Let's see. Carol said, Shilu hai lu do. Okay, I'm learning to read Hmong better. Okay, Shilu hai lu do xie hình thia chua ya nu hai lu bỏ lu image trong hình. Okay, thank you, Carol. Okay. Night. Yeah, I know. I was like, okay. Night Legion. Hi, my name. Hi, my first time here and learning. Shia's videos have been very enlightening. Learning her perspective of the 12 realms, dragons, and phoenix. Yes, please talk a little bit about Shia, your videos on YouTube about and Facebook about your 12 realms, dragons, and phoenix. Có hay hậu nó đó. Yeah, just talk a little bit overview because Night says Legion says that he's learning a lot. So if you could tell us a little bit, advertise about your video and what are the 12 realms and these dragons and phoenix, because a lot of people want to learn more, right? Okay, so let's go back a little bit to có do vị lý cha cụ bỏ cho chính tôn tự rong nè. Bộ cái này thọ cho phải có của anh là một hành chế nhưng đòi giả sĩ cha sĩ trời nhớ cho lúc sẽ hành tới nè, okay. Của anh ấy mà của cái này của mua a lot of question nè. I have a lot of question why 我家古好有一多年呢古罗古就知道么都没有家古好来我 my goodness right 古怎么古可能嘛古一直不问对包古们老有哩但是嘛the more go research not the more they put me into the spiritual side and when I say put me into the spiritual side they lời múa của lời qua linh nó nè thầu tư của nói lúc xoay nữa what like that and then của chili pass out like they like to pass out or like I don't pass out like vào kia con nên là take over của lúc body for the time being and then they took my soul to travel around Sha and Jubilee
So that's how like cô move in and out of cô lúc body á. Còn nếu mà cô thả mà cho li đa số thì chỉ mà cô ít thêm này nữa giờ lại chỉ ôn lại cho ta chỉ nó cô ít cầu chỉ tài á. Yeah. So cô ít cô lại cho cô mua sai ý lúc thỉnh đâu chú chú na which giá chắn cho bé những bao nhiêu những nhỏ nó chỉ những nhỏ ý bé những nhỏ trong lũ giá chắn đâu rồi ok. Chị lợi biết khi của mà lợi biết cho của mu sai đá tế đó ok as like how li họ nên understand đá tế nữa mà do đá tế as like cho nên tôi ấy lợi tôi siêu lợi tôi spirit ba nhớ to là judgment day so ai cụ tao cho kể ok cụ tao cho kể tới thầu là cụ gia lô mu through all of that mu through cho bó giấy bó trò cho mountains lo nữ do cho lúa tờ nó do where like cho souls like mu through còn đỡ mu nó hay là cho nó life thầu là cho để nên nhớ luôn thế nó nè ok so cụ tao mu thầu ít thành họ ít thành nó mà nữ chỉ trong ly nữ chỉ do thì nữ nhớ chẳng like it's circle nữ circle rồi cho chính tố nó mà nữ circle li nó sao ok nữ trong đầu cho như thế bảo cho element sẽ dạo cho hỗ trợ cho rồi nè vậy có một thôi khơi đời sự so cú mà cú curious hay ngó cú yên nông hạt ấy bé nhỏ là nó ấy lúc họ chơi nó vô đắc chỉ okay each time cú cho con đánh lại cho cú mà cú yên nông họ nên cho cú lọt cho nó vô đắc chỉ nên kia cú so là yên kia cú so in the spiritual side cú yên thấy nó okay cú thấy nó cú giờ tôi nên cú thằng họ cá so cúไม่ใช่thấy nó sai đâu so over time thầu ấy cú có cha ấy nó cú lúc tha master na cho xong opening goal nữa na chị that's when cú nó bỏ I mean cú tự nhiên bỏ ta everything thì cú stop mất sau kia rồi Rachel I'm pretty sure từ là nó có bảo số mấy thứ chính năng là ok yeah so mấy thứ chính năng nữ từ cú ok nữ hai cái cú hai tiền có hai lý có khi có trong có có bộ báo cho chính đun bay huli chạm à nữ từ cú and I know you know this person yeah so cú hai no names no names cái cú hai cho nên hai tiền why would you want me to tell you when you don't believe in it and then nữ hai cho cú hai tiền because like nữ sai cú nhớ cho nên vừa nè okay so cú tiền oh that's fine but like cho lý khó cú understand mà yêu cú vừa mà cú chủ tao bay nhau về chế crazy yo mental intuition và cú chỉ mua so cú chỉ vừa á so cú hiểu thì cho tao nó nếu mà cú nè nó tự li nó mình cú cho cú theo là mỗi sau cú theo là mỗi sau ta thì cú theo hai cho nếu giờ nên hai sau anything cho cú back lại so bé mà tí nhỏ nó it's really good to write down and it's really good to maintain the information that you cho nên sáng chụp lên là mỗi cho you because it's all knowledge okay yes and cho chính tu là nó mà nếu mua cho có thành nó liên này từ lọp bỏ của nhỏ hậu của họ YouTube này vậy so chính tu nó chỉ nè do thì nè understand thầu của nó thầu ấy muốn break down nè còn nó mà chưa của là tờ chỉ yếu lợi dụng mua chọn bên nó cho của thiết báo ok tại của cũng trái chân nó xí mà của so nếu mua giá chén nữa ok giá chén ok giá chén tu chế dân chén tu chế bé chén tu nữa ok ném luôn cho gió cho nó mà cho chén tu lên nó chế mua cho chưa xỉn tu nữ sợ so every 3 realms new name differently at the end okay so giá chén bé chén chế nữ chén xíu nữa ok chưa xỉn tu nó giá xỉn tu xả xỉn tu ok còn nó chế nữ nè nó nữ sợ rồi nhá ok bé có realm nó nè nữ cho higher realms above cho bé chén mà chế mù châu ấy nè nó
đá lông tu so thầu mu cho khó lông nó trên nữa yo for này khó này understand nữa qua trong gạo ý lú lông nữa lo rõ nè ok đá lông tu ok lì lông tu ya nhia lông tu nè ok trên nhia lông tu nè thật sự là nó yo cho mu cho thỉnh nè ok trên thỉnh cái cầu nè yo bánh tỷ tu ra tiền tu trên phát triển tu so như sợ lỡ kia cụ cho lỡ dân break down li nó bé thỉnh nó ok so yeah cho nên trong lúc này understand nó chơi impression này nhưng you understand có different có meaning of cho chính đâu nó lại là mà That's very good. Thank you for telling us that. Okay, going to the next comment. Thank you, Shia. And thank you guys for mentioning that. So, Paya says, hello, sisters. Hello. Thank you for tuning in. Saying says, a question. Is it good to let the world know you are a shaman and use it to read people's fate? From what I hear, if you keep doing it, that it won't help, it won't go well anymore. Is it true? So again, is it good to let the world know? So itu shaman lo itu ning so shy ya. E yo you pi shy lo ko mong wa shy lo lu ning tong day from what num long or nu not so it's it doesn't go well anymore. And is it true? So that's a good that's really actually a good good question. yeah really good question so cụ kia coi nó do hạt tia cụ sát cái nén cái yan cụ hai nợ cụ so cụ hai stau cho lưỡi tố nó ok because cụ chỉ xả còn nâng cụ mua yan vô nó ok so cụ hai nợ cụ tu khen xứ do hạt tia cụ sát cái nén cái yai nó ok lỡ chỉ có cụ tờ lại kia cho knowledge nó cho vision là cụ bỏ lỡ kia cụ nó cho people in public cụ nên chỉ bỏ cụ tờ do thì có cho nên lỡ chỉ cả you should not come out and tell the world that you are a shaman okay if they want to hide themselves you have to hide yourself Yeah. Oh, frozen. Okay, now I can hear you again. Okay, keep going. Oh, I'm so okay. sorry. Yeah, có phần bát tế tôi giờ chị lời hô cũ theo nè. Okay. Yeah, It's so okay. nét bật nó cũ xong rồi. I can still hear you. Yes. Okay. So không chắc có thể okay. So yeah thì có cho nên lợi những chuyện cả có tờ lợi do cho nên hoặc lợi nhẹ dài lợi tụ khen á. Okay, you should not come out, okay? It's gonna be bad for you. Yeah, thì có tờ lời có kia cho tín hình thì ôi ya của yo li nói nó thì chỉ ya thì có cho nên cho dài lợi nhưng có những mua khó hậu lử nữa khó này bỏ của tờ nó mà yo của hậu lử so okay. Này trong lý cũ na a were like I have to come out and explain all of these to you guys then cú yo chủ tao tới cú chỉ tới lo kia kia lo mua vision cho lu nó kia tới che cú mò so trong linh đó so cú cái này thì cú yên sao ôn là lùa cú tao nhia sĩ cho nó sẽ hở nó but I have to do it so cú how lựa cho con nắng lỡ so cú thiết tới lo so depend on the có cho nắng cho dài so to answer có câu nè Yes, that's a very good answer and question. Thank you. The next question is from Night Night Legion. Question, Nithya, I don't have a third eye, but I'm really connected to anybody of water at a young age. I can spend hours, days out there. I'm always fascinated looking at fish swim. Is there a spiritual connection? So like I'm gonna try my best. Okay, so Tashina Natia, Rachel, third eye. cô chỉ có mình chưa, Go ahead, cô go chỉ ahead. nó có, so cô, Okay. I go out, I come back, okay? Okay. Okay, so the question was, I don't have a third eye, but I'm really connected to anybody of water at a young age. I can spend hours, days out there. I'm always fascinated looking at fish swim. Is there a spiritual connection? Okay, so we're gonna add.
Okay, Okay, I'm here we back. go. I'm so sorry. Okay, it's okay. No, sometimes connection's bad. So lo monkey hatia kuchi mulu third eye or kuchi is it third eye lo monkey kuchi shaito yeah, right? I think Mhm. that's really what it means. Uh-huh, But uh-huh. night legion hatia, but he's connected to joining a was it water, a body of water. So day creek, day lake, day ocean no. At a young age, you connect, you sensitive to the water. He said he could spend a lot of hours out there, and he's always been fascinated looking at fish swim or shy you know, right, fish swim or day. um, and then, is there a spiritual connection, Shia? If you spend a lot of time and fascinated with water. Ừ, ừ. So do trong này có do sinh nhân nhở sinh nhân Oh có no, tụ it's oh night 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 legion. okay oh Hmm. sorry cú bỏ chỗ ấy actually này Facebook. chỗ dạ chỗ ấy Yeah. tự lỗ okay Okay. Okay. so it's a good to know yours okay đó I don't have to okay It's so right after. for to a night night like legend có Uh, do thì có trong này có gì nó có do ra sợ oh. yeah and I'm pretty sure that you already know too cú ý bảo thì có giờ ý giờ thì có chỉ tao sai lần tư thì đợi có tụ khen có rong gọi thì có ý bảo thì có do ra okay có tụ trước tụ play có ý do ra Okay. All right. Caracal 78. Hi, Thea. I'm sorry if I'm being a bad Hmong interpreter. Okay. Sorry. ừ Tatsina. Okay. Ja, let's see. It says, Caracal 78 said, are you considered lucky if you dream, uh, dream an outseen phoenix and going to heaven and back to earth? So, you will, lucky. Yeah, you will show itu ja ya. ừ You will show, heaven or, chỉ là and từ back trái to cũng earth. nông số so No, so cú okay, okay. bỏ mà cú tứ bỏ nơi còn đời so to answer Carol có khó là có nói chơi you consider lucky enough to dream like that okay Oh, okay. okay given her there why do old age shaman like to Uh-huh. practice at night Oh. so to answer gonna ask myself too I'm not old age shaman Mhm. I'm uh I'm 30 already but but cũng chỉ tao lâu theo okay cũng anh cho cũng cái này nèแต่是cũng 因 practice 从中度ที่อีอย่างเก่าใน保有 village จะเขา practice 从中度有好多ในเรื่องที่สอนหนังสือใหญ่นะ okay Mm. try okay估计一啲個你要做到我領導就是嘛有一啲你學啥一啲試一課呢有啲你有啲你需要那應落走誒 to 我哋呢try 我頭中度 practice 頭中度 it will help you see more okay Mm. mm-hmm. That's a good one. Okay. You see, Seng Ying's another question. Seng Ying Hatia, Shihu Kapaya. How come Yep, during kupama. moons, Nitya, how come during Moon's meet and greet in Sacramento last year, when I went to drop off my donation, how come it was smelling like flesh smell inside the building? I have never smelled something like this before. Good question. Có mua donation có mua donation cho khó thế mà Oh, it was depend yeah, it was actually last year tobe we call meet and greet to moon ya to writer na ke à saying nupa donate your cases of water. Ke à chỉ tao thả cho that she this is a good question. Nu yeah hai to go like a couple weeks later, you know, not soon after they chai ku lo chân ở lúc building. O cha nu Julie you know, your flesh ya, only your ning I guess you could say kind of song chai ya. But like your ning I don't want to say ning to ba but your flesh ni young kai na and uh-huh you smell nu chi chu lu nu chi chu inside lúc building and nu tia ta nu ning nu chi tom smell con before that. that's why cũng hết thì có do khó chơi rồi Oh. do khó chơi nữa so dành giờ giờ thì có bảo thì có tông có nó khó chịu giờ có chơi just try to not go there no more Yeah. Kon daw pa call warning na siya because it's not a sometimes warning
It's not a warning, okay? It'll happen to certain people and not to all people. Okay. Thầu này mới khai chơi này nó chú li có here chú giờ thế nó or này feel giờ á. It means mua cho nó đá mua nó really heavy energy like đá tu trái tu khi đá tu cha tu chè or it could be demon that nên nhớ cho hành động nè sinh nhiên giờ có trong cái gì nên mình hay để có một cho một chùa nè okay. So yeah, singing at the Chunyong, it was his first time, so that makes okay. If I were you, I would walk really, really fast away. He did. You know what, saying thank you again for your donation for the waters, but I do recognize that Numota, he left very fast and quickly, and for some reason that time, y'all, Sing and I are good friends. Sing wasn't invited to, like, at the end he wasn't invited to go, so I think that was kind of meant to be. And like Lee Sing Hai now it was during Moon's meet and greet, and Nimu all the time. I don't want to say this bad about the building, okay? I don't want to say Gucci Sahai Lupe because it's nothing about the building, right? He said he always go there, but it was during Moon's meet and greet that but all the other time so it was very interesting to so thank you. The other question from Kalia Vane, thank you for your question. Let's say, for example, someone choose a sifu who's not compatible. Can he or she still rise? Yep. To answer honestly, okay. Của tu sư phụ trực trình mà suppose sự hay tu chính này ngó okay thì khi mà của bảo thì by the time của sợ nó chơi nữ tứ bài cả lời nữ tứ mù bệnh tu lại okay của in stop bọn nên của bảo thì thầu lúc chắc của sợ này của tứ bao sợ thì nữ tứ xia rồi okay chơi I happen to I was really lucky to happen to be around with Master Jenny. Okay. Sư phân con giờ nó dọ chơi nó nữ cha cụ. So you go compatible, she compatible. That's up to nữ cho cái kia yêu sư. Cuối khi này nhắc hay tiệt giờ hay tiệt cho có mua đồ sư phụ nhớ trong đời lành ya nó cha có lú thảo okay. Phèn đau yêu lý chú yêu yên yêu chủ tàu cha yêu yên chủ tàu cờ yêu gì chỉ mỗi tu sư phụ ấy này yêuตัวcó tên trong ấy tàu cho có nó luôn nhỏ một cái cho thắt thời có supposed to move nó vì tiệt nó same thing with cụ okay. Cụ yên you more a lot, you more you learning, you more like other student too. So for your student or name your thoughts, itu sư phụ xin name more itu sư phụ linh nói nè so hai tiếng nên chuyện tao tu kinh chấp lời họ nữ tứ một cậu ta vắt chữ Paul vắt lúc của một cậu ta họ sạch và tu ác giả lo cũng khi này nó okay hiểu chưa nên chỉ cậu nên tu kinh tích kia compatible chỉ compatible nè giờ yêu sư phụ chỉ yêu lo nữ nhân ba tao yêu chỉ ba yêu tu kinh okay. That's a good point. Thank you for that. The next question is David Tao says, what is a Hmong shaman perception of good and evil? Is there such thing as good or evil, or is there just divine order? Okay, so you way to you call Mika high perception okay li le hai you lu chú ý about or you lu idea or thought or you lu kiến trình the kiến trong good and evil or as mong hai kiến trong or da is there such thing as equal good and evil or zhong or kiến da or kiến trong? Is there just a divine order? So divine order, my understanding is that is there, well, it's mainly related to religion. Divine order, like a path, I guess you could say, in a way, the way that it should be. It's related to church, to me, right? Does it make sense? Because I understand divine order with the church. Like to me, like Catholic Church has a divine order of like order. Kind of funny. Oh, yeah, of course. It's okay. Hey, this is where we talk about it, right?
because at the end of the day, there's not a lot of interpretation and discussion, Yeah, right? So we're yeah. trying, okay, to we try, okay. The point is that we try, no, okay, because no, it's not a lot of people is willing to talk about it, right? Yeah. So wait to me when they know painting at them what gay zong là gay chỉ zong or gay down or something like that, Mhm. and painting as in joining a when they know painting at them what called divine order, là joining a church na to my understanding Catholic Church, what called divine order, and to me it's like the way that things happen, right? Uh-huh. I mean, I don't want to be too religious, Uh-huh. but I think the first thing is do shamans believe in good and evil first? Sao mà bé của chị bảo lệ tôi nữa, okay? So sorry, Có. everybody. Hey, you know what? Laugh along with us when we cannot really interpret the way we can. Okay, we're learning. We're learning. Okay. If you Ừ. know how to interpret divine order, please tell me. Guma, try to do, or we'll try to read it. But Ừ. yes, good and evil. Do shamans believe that, or do shamans have a perception of that? So, của chị bảo giờ của thấy bây giờ giờ cho David tao It's nữa. me. Yeah, Tại vì we'll try. của We'll try. dạ, cũng mà thấy lên khỏi của thấy tao. So, với tư sao mà nó cho của tôi kinh sư, okay. Khỏi trong khỏi pay cho đã chị. Oh, okay. So, okay. I Mm-hmm. think he asking khỏi trong khỏi pay cho đã chị. Okay. So, Mm. the của tôi kinh sư khỏi khỏi trong khỏi pay. Có pay有pay冇你加贴 Oh, pay thank you, 嘛？ Dave. Thank you, Dave. Thank you. 嚟古片呢哦，我呢度小明啊，OK，我呢度小明個車都不理啦，OK，個車都佢 come on 一樣貼，但是個有 all of those，OK，有個有都 healer，個應有貼，有個有都no能隻字個應有貼啦，OK，you are everything，個有好類嘅。英莫單錯就可能幾日幾應幾nó只字咯u nó nhớ cho họ單錯哩嘛，就是你nhớ được sẽ thầu có hơi tu sao mà lại cuộc kia cũng mấy cái example cho này ok còn nó chỉ của mua của tứ sau của tứ mua sau tàu ấy xa lù nè của chợ mua cho hậu YouTube được phát triển đấy đó là của mấy cái example cho này hạt tiệt for example của bạn này nè ok lỡ tôi thọ cụ lỡ tôi bón niệm mò ok hạt tiệt một bóng ý sau đây mò chỉ trong là okวันนั้นใช้โอเคบอกhạt tiệtในตุนจูเนอะตกการmột cho bóng một cho hậu đây là ok chỉ một cho bây giờ cũng một cho ok một cho tàu thầu một cho tàu thầu một cho nè tàu tu bón niệm tàu tu xía tu mình tàu mù nè ok một cho tôiจะbỏ tu ra lâu tờ lọ ok giờ hạt tiệt có giờ tu giờ có giờ tu sao mình có giờ tôiจะ you have to ask yourself sao mà nó chỉ muốn từ khi có hơi tôi nên phải có hơi tôi nên giống nó có khi có tục kinh số lỡ chút khi thì có với tôi cho chỉ lâu đâu có chỉ cho khó tư nó có chút khi có tục kinh sự ok vậy khó trong khó phải có tục kinh có chỉ单纯用力鼓 ok 要还点鼓木叫东主能到女人 naturally belong to tu giờ ra nè của cho chị tàu nữa của kia nên giác khảo just because sa đã tế ya sa nên tế nó nữ trong nó nữ tàu xài tiền nên những nhiều ít bộ percent đã nhiều ít bộ percent ok chỉ tàu xài tiền sa tế hơn nên hỏi tế mua the right to do all that we want ok đã rồi luôn nhưng mua luôn cho chạy luôn mua luôn cho cái nè nó tàu luôn mua luôn cho proof 就不拼贴 so 为读小妹嘛 it's really hard you have to be balanced okay 个主要 balance 的no 就比较上个的 okay for example 古包呢 okay a lot of people like 我能来有念 okay 可能古有么还有nè nó yo ý nhau chỉ cho trong nông nào okแต่是กูthọ ra lúc sinh ra lúc gì thì giờ tiền này cho khoa nhưng muốn này phanh cho muốn quan linh đầu nó là that's up to you but ít tu sao mà nàyกูgiờ tiền này tôi thọกูin ra tiền này ok nàyกูra tiềnกูnày khó nàyกูnày á chị
cú chỉ là cú chỉ guarantee thì cú có khó tới 4% nhau vì trả khó tính mình đó chiêu tỷ đa nè yêu tỷ có nè okay yeah so just because you hear nang á cho sai thì you yo chua ya đa ya pay nè okay so cú nhóm between khó trâu hiếu khó ca rồi okay so yo cú bài yo thì tụ bao nhiêu tụ jump back to her story but ta nãy yo cú bài cho tụ bao nhiêu tụ chú nè okay lỡ tụ bao nhiêu nè lỡ tụ thọ cú nè lỡ muốn nhận tiền cú okay mù uốn nánh mù cho nè cú thầu cú bài cho hậu ra tế nè cú chỉ cú yo hay tiệt lần tiền cú tôi cho tụ bao nhiêu nó okay vì lý cha I have to use money for me to do dirty work. Never understand. Với the shaman, you cannot do dirty work. You have to be religious. Okay, có chủ yếu tôi nên chọn dạng dạng thế tiền nào. Okay, so that's why với the shaman, cú hiện chỉ chọn này ý lần từ lý nhạc kia vì nhạc chưa có tao cú khó cái dạng dạng của cú uốn à. Okay, so khó nói yo khó cũng cho tao khó phải khó rong trong nó cũng được okay so okay cũng chỉ hai cho lựa từ sao mẹ nữa so thầu cũng bài tu tí nên là cũng ba đời cũng khó lú la lì chủ ý yo cũng một ba cho nữ dân tuân chu bao nhiêu là dân belong to tu giờ ra nữa nè lú yo mua tao bộ pin cho là thứ tông nè nhớ hậu là dân mua cho prove theo chỉ yo hai tia bé quan nên nó bé theo lý mua đau mua nén mua chết nữa mua prove nè so you mua cho chị tu nè đó tia cũng chỉ mua là cũng dân yo nè ra lâu li nó okay có một cụ chỉ cho có nền nắng nè dai mù nữa có một hai cho gia chân cụ chỉ lo lợi vì cụ yên belong to nó okay cụ yên nhớ nữa bao nhiêu sấy chỉ cho cụ lo yo cái ôn năng ý vô sự okay thầu trong li nó cụ yo tao tuần chu cho cá lo ôn năng nó okay vì nếu yo cho cái chuyện là tuần chu plin là tụ bao nhiêu đó do ý cho nhà nắng chỉ hay nên trong tiền nè lâu lâu nó phải cơ hội để xí mà cụ bảo hay tiền a lot out there nhưng trong này nó okay do nên trong tiền này có hay lâu lâu đi chặt luôn gia chính tiền của tôi cụ chỉ chủ cho có tàu có cho cả phải không okay so họ nói nên cho sẽ họ tư họ rộng từ cụ tụ khi mà cụ ở chờ liên đỡ họ okay ở chờ liên họ nó nữ chóp mộng nữ sai do là yêu有主动mất họ freedom cho tụ chụp liên đỡ nè nữ chóp cái sai à okay so yeah so họ nó chơi cụ hai chỉ lấy họ gia chính hay chơi luôn địa cụ tôi cho cái tàu có tụ chụp tụ liên cho cả một gia chính ó okay của địa luôn thọ của tôi xưa lúc thọ muốn gì của tôi chơi có nhận cái mù có nó nhớ là con tiền này thì chỉ nhận của chỉ mù là giá chén chỉ có của luôn nên chỉ có của chỉ cũng gọi giờ ra lâu nó nét chứ thì liên đội chứ nó nó có cho cái sai ở là nó nè nó Oli hào chọn Grand Reaper cho túi rõ chay rõ nhung là tôn trẻ con á chứ là giờ tao có cá là cho ra tế nó chỉ có mà liên lạc có nó chỉ còn đỡ chỉ dùng chỉ mua lúa chỉ chảo á okay còn này tao liền đó thì that's why à biết tu sao mẹ cú sai hay thì cho cái nhân trình trời khó dùng mua cho cái đá cho cái tao cho ở xã tan cho okay That's a very good point. Thank you. That's a good explanation. Okay, so I just want to already know. I apologize too that Uchi hậu chơi okay. Uchi mua blow chỉ là tin TV nó có tiền. If they're not early you want right? So share your what you call YouTube channel and so I'm gonna go to my YouTube channel. Yes. And also, like I said, I'm here in Milwaukee, Wisconsin for a wedding as well. So tao she hậu chơi nó donation đó lo especially lúc chơi tôm long cho nó nè your answers not a name long because right? So I have a few more questions. I'm just gonna go in the order. And then we can go and then I'm gonna let you guys go and if you guys have more questions, please tune in to share your question. YouTube. Rachel, yes. Có luôn mình night
legend có you really Mm, interesting. You mm, message me in Facebook, Shalom. I'll tell you why you feel exactly like that. uh-huh. Yes, yes. Okay, Yeah, and good. that's and another thing too Yeah, có is hai lý do của với bao mhm, của bỏ có hơi tôi nên trong chào. Okay. uh À, yes, so for any one of you who have these questions, please ask Shilu in Messenger, okay? So another question is this is a good question. Before we go, okay, a couple more questions. Dave asked, why do shamans help some people that do bad deeds? Why do shamans help some people that do bad deeds? Is it true? I don't know that that can happen, but maybe we could talk about that today, you know? OK, cụ tế có khả năng nè, OK。Mm-hmm. 我家上面听你把脚底呢，我来对我给头给把给口给注重朋友，Mm-hmm. 俾上面呢，OK。俾住 judge 啲呢，OK。cụ chỉ bảo được tôi上面啊，不cụ tôi khen我要先呢，OK。cụ chỉ Mm-hmm. judge 呢ตัว只係呢ตัว呢頭也大頭落，นู่น呢摸了，誒呢頭cụ已經有包哦。我只係啲呢呢窮啊，呢呢窮呢你呢有一度呢賠列俾啊做了呢呢我哋家咯，做呢頭股來股已經有包。vì dia còn đợi yêu cuộc khẩn kép cuộc họ cuộc luôn đâu lời chỉ sai lời chỉ judge hay dia tụi mình nó pay là mà có chủ sáu ba nè bé tôi tao lên đời ok yeah bé tôi tao lên đời it's up to you 所以個啥龍個度傾係啲啊，個度我賠了誒，如果整麼能啥把個部啥為度能上手 ，OK？ Wow, that's a really good point. No, that's a good point. Sang Yang said, Shilu, continue what I mentioned earlier. It was the first time smelling something like that. The smelling was not human. Thank you for commenting. Leon Velmar King says, hello, Rachel. I have lucid dreams every night, but laugh out loud. I just wake up and move on. Too scared to ask. Yeah, it's true. Sometimes some people, they have very scary dreams or very strange dream and let you know about it. It's okay. If you are not ready to my advice is that if you're not ready to listen to the interpretation of your dreams or you're not ready for those answers, it's okay. You can just Yeah. move on, move to the next, dream or move on to the next day. Shilu, you know what a dragon smells like because that's what I smell. Yes, Sing knows that. And then Sing says it was there probably that day. Yes. Okay. Nine Nine Legion at the but we're reborn in physical form. If we do not pass our trials lessons set on that certain lifetime. Okay, Night Legion, like Shia Haina, you can ask her those questions because she can talk to you more about that. Dave, can a shaman put bad curse on us? If they can, how can we stop the bad curse? Good question. Lỡ backers nó chạy tàu tiền lỡ phòng cơ đó lỡ giờ thì trả giờ thì có chỉ tàu ở chảo á nó từ giờ phòng cơ nhưng chỉ khẩu liệu ok chỉ hay có nè có chỉ có bao có giờ có lưng tư liệu okแต่是giờ thì có những ô lỡ na lỡ chỉ phòng nó có những giờ màu yeah That's so true. sunshine nè ok Okay. sáu mẹ nó sáu mẹ từ từ lỡ một cờ con đú tuần tự nữ dân有嘛nữ họ on curse từ nữ有我陪做女度可能嘛英文讲度OK giờ nữ有我陪nữ有我家咯做头个女人到只单错路线的就做也俾nhỏ họ一整咯嚟英文到俾个有 no 冇做過時咯都上單錯咗好個人都弄得好 so don't worry okay Thank you. Okay, so good question. David Thao said, so from share reply, it will be different from shaman to shaman. Thank you. Yes. yep. Remember, David, that a lot of the answers from all shaman will be very different for sure. Yeah. Nine Legion. Okay. Another great comment and question. Like Lila Kahai, if I'm a spiritually Asia, why do I feel so sad, frustrated, empty, and feel like I have no purpose in this lifetime? I'm looking and being selfless to be at ease and also feel suicidal because of my worth. Again, please talk to Shilu because that's very personal, right? It's very personal. So, sometimes when you are lost and go feel like a more worth or go feel like a sad, what they, bad things to yourself, please talk to Shia. Shia can help you too, right? If you do offer online not there, please talk to her in private. Again, it's very personal, y'all. A Beijing Saka talk about these things in front of everybody, but Shia will talk to you about that, like she said earlier. Carol says, yeah, I can relate to you also, Night. And then David Thao said, thank you to ladies. And Night says, laugh aloud, thanks. Yeah, so I want to say this.
It's 8:02. I want to respect Shia's time. I also want to say to everybody, thank you for all of you for being here. Shia has her YouTube, show that's coming on. So, can you hear Shia? Rachel, tí nên hô của họ Okay, Messenger okay, thì của chuyên okay, nó có liệu. okay. Yeah. Okay, so all right, so I just want to say thank you to Shia. She can't hear me anymore, but she's gonna have her show on YouTube. So you guys know her channel. If not, I will tell her to ask her to share her channel so everybody can Got listen it. in, okay? Okay. Okay, của nó. Can you hear? I can hear you. Okay, của nó mà. Okay. Của nó. Okay, so I was just closing up, thanking everybody for coming, but I said that after this, go you work a channel, y'all. So Oh yeah. please, everybody, yeah, go to Shia Hlu's YouTube channel. Shia, can you please let everybody know where to go after this? Okay, so yeah, the này chỉ tao lá sấy cũ này. Thì bé mà xin xin là no YouTube phát tỷ phanh nó, okay? It's phát tỷ phanh. FAJ space FEEB phanh nè, okay? And space cho phát tỷ phanh. Mới của Malaysia. Yeah, you can spell it. Yeah, you can always spell on there. Messenger. Oh, thank you. Oh, Dave, at there. See everyone there. He spelled it Fatty Feng, FAJTIMFEEB. Okay, thank you, Dave. Thank you. Yes, thank you. Please. Okay. Thank you. Yeah, so everybody tune in to Shia Hlu's YouTube channel. Yeah, long nó phát tỷ phanh nó. Yes. Thank you so much, Shia, for taking the time to talk to us here at Project We Inspire. I want to continue to let everybody know that we are here to educate and let everybody know about different things about spirituality and shamanism. And hopefully next time, Shia, we will go ahead and have another session for everyone. We hope all of you enjoy it. If you have more questions, please support Shia. Come back and listen to Project We Inspire. Stay tuned. Okay, have a good night, everybody. Thank you. Okay, bye. Okay, bye. Thank you.